Vua cá coi nhắc nhở Hà Thanh Xuân một điều hậu chia tay, vợ trẻ bị đào lại câu hát tiên tri lúc cưới. Sau tuyên bố đường ai nấy đi của ca sĩ Hà Thanh Xuân, doanh nhân Thắng Ngô vẫn giữ im lặng, chưa có chia sẻ thêm về ồn ào hôn nhân của mình. Mới đây trên trang cá nhân, vua cá coi gây chú ý khi có chia sẻ về phụ nữ. Cụ thể, khi mua ly cà phê có in hình cô gái, Thắng Ngô dí dỏm nói, người phụ nữ luôn mong chờ nhìn thấy bạn mỗi ngày. Cô ấy cũng chẳng cần bạn giỏi giang hay giàu có. Mong cầu duy nhất của cô ấy là mỗi lần gặp mặt bạn có 100.000. Mấy bạn giàu trí tưởng tượng đừng suy diễn lung tung, người phụ nữ đó đang ở trên tay mình. Cánh đàn ông bớt mơ mộng dùng tôi, lo kiếm tiền đi nha. Sau khi đăng tải, bài viết của vua cá coi nhanh chóng nhận về vô số bình luận. Nhiều người cho rằng chia sẻ trên của anh ẩn ý nhắc đến chuyện hôn nhân tan vỡ. Không ít bình luận để lại lời động viên Thắng Ngô cũng như réo tên Hà Thanh Xuân, đừng đau buồn nữa bác, rồi cũng sẽ quên được người ta thôi. Người giàu nghị lực, giàu trí tuệ vui hài hước, cũng thích cà khịa người khác, nhưng dùng từ dễ thương, em cứ ngỡ là Hà Thanh Xuân nói câu đó chứ. Cùng lúc đó, đoạn video Hà Thanh Xuân hát trong đám cưới với Thắng Ngô cách đây một năm bị đào lại, được cộng đồng mạng chia sẻ rầm rộ. Theo đó, nữ ca sĩ đã hát bài Tình là sợi tơ với câu hát nếu lỡ mai sau mình không còn bên nhau. Điều này trùng khớp với thực tế hôn nhân của cặp đôi đã rạn nứt khiến dân tình bàn tán xôn xao cho rằng Hà Thanh Xuân có câu hát tiên tri về cuộc hôn nhân của mình. Một số bình luận đáng chú ý, nhạc khớp với một năm sau, bà biết trước tương lai luôn á, đám cưới mà hát bài này là định mệnh rồi, có kiêng có lành. Có thể thấy, dù đã qua nhiều ngày nhưng chuyện hôn nhân tan vỡ nhanh chóng của cặp đôi vẫn được công chúng nhiệt tình quan tâm. Trước đó, vào đầu tháng 9 vừa qua, mạng xã hội dậy sóng khi ca sĩ Hà Thanh Xuân lên tiếng xác nhận chấm dứt quan hệ vợ chồng với doanh nhân Thắng Ngô dù chưa đầy một năm về chung nhà. Hậu đường ai nấy đi, Thắng Ngô và Hà Thanh Xuân thoải mái chia sẻ hoạt động thường nhật với cuộc sống độc thân, tuy nhiên cả hai đều không nhắc đến người cũ. Trên mạng xã hội, Thắng Ngô gây chú ý khi có nhiều thay đổi, chăm nói lý và chia sẻ nhiều về triết lý cuộc sống. Trước đó ít ngày, anh bộc bạch, cuộc sống là như vậy, dù cho có bất kể điều gì xảy ra thì ta vẫn phải đón nhận. Cái sướng của mỗi người là khác nhau, người có tiền và người không có tiền, người có học và người không có học, người có văn hóa và người không có văn hóa sẽ có sự cảm nhận và suy nghĩ khác nhau. Tôn trọng sự khác biệt để tâm hồn mình luôn cảm thấy nhẹ nhàng, cuộc đời vẫn đẹp sao. Bên cạnh đó, chồng cũ Hà Thanh Xuân thường xuyên khoe tình trạng hoạt động kinh doanh ổn định. Đồng thời, anh lên tiếng phủ nhận những tin đồn về chuyện nợ nần, bị bôi nhọ danh dự hậu ồn ào với Hà Thanh Xuân. Riêng về Hà Thanh Xuân, cô thoải mái hơn khi chia sẻ cuộc sống độc thân. Nữ ca sĩ được khen tươi tắn, xinh đẹp khi thường xuyên khoe ảnh cười tươi rạng rỡ. Hà Thanh Xuân cho biết cô đang tận hưởng những ngày hạnh phúc với tâm trạng biết ơn. Nói về hôn nhân đổ vỡ, người đẹp cho biết đó là bài học để cô thận trọng hơn trước khi đưa ra quyết định quan trọng trong đời mình. Hà Thanh Xuân và Thắng Ngô quen biết nhau qua mai mối từ năm 2021. Khi đó, nam doanh nhân tìm đọc những bài báo viết về nữ ca sĩ và có ấn tượng đặc biệt với cô về sự thông minh, hiếu thảo. Thời gian đầu, giọng K8X chưa chú ý đến bạn trai. Song sau khi anh kiên trì nhắn tin, cô mở lòng hơn vì thấy vua cá coi là người tình cảm, đáng tin cậy. Cặp đôi dành thời gian tìm hiểu hơn một năm trước khi quyết định gặp gỡ vào tháng 3 năm 2022. Sau đó, vua cá coi chính thức cầu hôn Hà Thanh Xuân và gấp rút chuẩn bị cho lễ cưới. Sau đám cưới, cặp đôi đối diện với sóng gió khi mọi người phát hiện trước đây Thắng Ngô vẫn xuất hiện trên một chương trình truyền hình và gây xúc động khi dành nhiều lời ngôn tình cho vợ thì nay anh đã sánh đôi bên người mới. Điều đó khiến cư dân mạng đồn đoán Hà Thanh Xuân là người xen vào mối quan hệ và lên tiếng chỉ trích cô.